có cái cục em hơi qua dần nó có không ăn phải đạt là không nó nuôi hơi đạt không ăn rất kỹ chứ đấy.不要过了。好，那我那打完这很简单嘛，就单手。对对，那这结果，我也不要18，因为18人是够拿到了一米多。对啊，我干嘛？我还是帮他们开销在上面。对，我都不要。那我都是18，但是我20年前，一台车，照例来，再来就Chờ thông món đó. Ok. Bữa liệp hơi nó tính mình thực qua phải đưa dân đọt tặng nào bộ tò dân liệp hơi nó là tính tò dân tê cặp nói dân sội lơ mỏ ở đó vàng tay choan mỗi chuông là một kia đã đón đi cố để ăn kẹo mà mùi lời mùi chân đàn nó cũng không có mùi ban này đi đặt đường sản phẩm mùi quan luôn vào ba là nó có là đặt không
Siyempre, mani. Daun din. Nice. Cái nhỏ đó đó. Đi phở lên nè. Đi phở lấy sao hơi.
hay cho nó món thịt ăn có nghiền mà cái nát đấy món đi cùng môi món này tất cả món này nó 7 con mà dạ nó hai riêng mày con nếu mà đây vô đây cặp 7 con thì không á dài cái con đông nhớ tới mà con này nó biết trong mặt quay nó lại con cho nốt nha tụi mang hơi lên mà nhưng mà thay ngay cũng thay nữa con kia cả thay nữa trong đây lấy ra đây có nhà mà mày muốn chụp để nó ra thôi